Bạn có tin hơn 24.000 TEU trên một siêu tàu container chỉ được đặt vào chỗ trống rồi khóa lại? Tôi từng nghĩ như vậy. Nhưng nếu một container nằm sai vị trí, cả kế hoạch có thể bị đảo lộn, cần cầu phải nâng thêm hàng. Tàu nằm cảng lâu hơn, trọng lượng phân bố sai, còn container lạnh hoặc hàng nguy hiểm có thể rơi vào vị trí không phù hợp. Sự thật là, một chiếc hộp tưởng vô danh, hóa ra lại có địa chỉ 6 chữ số. Nhìn những con tàu nối Việt Nam với bờ Tây nước Mỹ và Valencia của Tây Ban Nha, tôi tự hỏi, giữa thành phố thép ấy, ai quyết định từng container phải nằm ở đâu? Theo ISO 668, container được tiêu chuẩn hóa để chuyển giữa tàu, xe tải và đường sắt, nhưng tiêu chuẩn hóa không có nghĩa được xếp tùy tiện. Mến chào quý vị và các bạn. Nếu quý vị muốn cùng tôi giải mã bàn cờ 3 chiều này, hãy đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh. Ngay sau đây, chúng ta sẽ tìm một container giữa hàng nghìn chiếc chỉ bằng 6 con số. 6 con số có thể quyết định cả hành trình. Tôi từng nghĩ, người điều khiển cần cầu chỉ cần nhìn màu sắc hoặc mã trên vỏ. Nhưng giữa hàng nghìn chiếc hộp giống nhau, cách đó chẳng khác nào tìm một căn hộ bằng màu sơn tòa nhà. Ngành hàng hải dùng hệ tọa độ mang tên bay router, hàng, dãy lớp. Hai số đầu là bay, chỉ vị trí dọc thân tàu. Bay lẻ thường biểu thị ô container 20 feet. Container 40 feet chiếm hai vị trí 20 feet liền nhau và được ghi bằng số bay chẵn nằm giữa. Chẳng hạn, hai ô số 29 và 31 có thể hợp thành vị trí 40 feet số 30. Hai số tiếp theo là row, tính từ đường tâm ra hai mạn, số lẻ thường ở mạn phải, số chẵn ở mạn trái. Hai số cuối là tier, tức tầng. Dưới hầm dùng dãy số thấp, trên bong thường bắt đầu từ nhóm 80. Vì thế, mã 30-4-14 được đọc là bay 30, row 04, tier 14. Muốn hiểu đầy đủ vị trí, người vận hành vẫn phải đối chiếu bay plan của tàu. Hệ thống này được trình bày trong Container Handbook của Hiệp hội Bảo hiểm Hàng hải Đức. Nhờ đó, một container từ Việt Nam qua Valencia của Tây Ban Nha hoặc đến Auckland của Mỹ vẫn được nhận diện thống nhất. Nhưng đây mới là điều khiến tôi choáng, 6 con số chỉ nói container ở đâu, chưa chứng minh đó là chỗ đúng. Nếu thuận tiện cho cần cẩu, nhưng sai về trọng lượng, cảng đến hoặc loại hàng, chi phí và rủi ro sẽ tăng. Vậy, vị trí đúng được quyết định thế nào? Câu trả lời nằm trong bài toán cân bằng con tàu. Đúng địa chỉ vẫn có thể là sai chỗ. Khi mới tìm hiểu, tôi nghĩ bài toán xếp tàu khá đơn giản, container nào dỡ trước thì đặt lên trên, container đi xa hơn thì xếp xuống dưới. Cách này giúp cần cẩu không phải bốc những chiếc không liên quan ra ngoài rồi đưa trở lại. Nhưng mỗi lần di chuyển phát sinh đều kéo dài thời gian tàu nằm bến, tiêu hao năng lượng và làm tăng chi phí khai thác. Trên các tuyến đến Los Angeles, Long Beach hoặc Oakland của Mỹ, thứ tự ghé cảng vì thế ảnh hưởng trực tiếp đến Stowa Plan. Điều tương tự diễn ra tại Valencia của Tây Ban Nha hay Cái Mép, Thị Vải và Lạch Huyện của Việt Nam. Một lượt cẩu thường nghe có vẻ nhỏ, nhưng nhân lên hàng trăm lần, nó có thể trở thành chi phí mà doanh nghiệp và người mua cuối cùng phải gánh. Tuy nhiên, đây là cú twist khiến tôi thay đổi hoàn toàn cách nhìn, vị trí tiết kiệm nhất chưa chắc là vị trí an toàn nhất. Một container thuận tiện để dỡ vẫn có thể quá nặng đối với chồng hàng, nắp hầm hoặc khu vực kết cấu bên dưới. Bởi vậy, trước khi được đưa vào kế hoạch tải, container đóng hàng phải có khối lượng tổng đã được xác minh, gọi tắt là VGM. Theo SOLAS 6/2 và hướng dẫn của IMO, VGM có thể được xác định bằng cách cân toàn bộ container đã đóng hàng hoặc cân các kiện hàng và vật liệu đóng gói, rồi cộng với khối lượng vỏ container bằng phương pháp được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận. Vì thế, nói mọi container bắt buộc phải được cân nguyên chiếc tại cổng cảng là chưa chính xác. Nhưng nếu VGM không được cung cấp đủ sớm để lập kế hoạch, container không mặc nhiên được xếp lên tàu. Con số khối lượng ấy không chỉ để tránh nghiêng sang trái hoặc phải, người lập kế hoạch còn phải kiểm soát tải từ mũi đến đuôi, từ đáy lên bong và giới hạn của từng chồng container. Phần mềm tải tàu tiếp tục tính ổn định, mô men uốn và lực cắt của thân tàu. Hãy hình dung con tàu như một cây thước thép dài hàng trăm mét, có lúc sóng nâng phần giữa, trong khi mũi và đuôi chịu tải lớn. Lúc khác, hai đầu được nâng còn phần giữa võng xuống. Nếu hàng hóa phân bố không phù hợp, ứng suất trên thân tàu sẽ tăng. Vì vậy, xếp hàng không chỉ là giữ tàu đứng thẳng, mà còn là bảo vệ bộ xương của cả con tàu. Và nghịch lý lớn nhất nằm ở đây, hàng nặng thường được ưu tiên đặt thấp, nhưng càng thấp chưa chắc càng tốt. Nếu trọng tâm xuống quá thấp, GM có thể lớn, khiến tàu trở nên steep, khả năng phục hồi mạnh, nhưng chuyển động lắc ngắn và gắt hơn. Gia tốc tác động lên container và hệ thống chằng buộc khi ấy có thể tăng. Cách làm đúng không phải dồn mọi hàng nặng xuống đáy, mà là tìm trạng thái ổn định phù hợp với thiết kế, sức bền, hành trình và điều kiện biển dự kiến. Nhưng bài toán vẫn chưa kết thúc. Hai container có cùng kích thước, cùng trọng lượng và cùng cảng đến, vẫn có thể không được phép đứng cạnh nhau. Lý do tiếp theo không nằm ở vật lý, mà ở nhiệt độ và hóa học. Giống nhau bên ngoài,
chưa chắc được phép đứng cạnh nhau. Tôi từng nghĩ hai container cùng kích thước, cùng trọng lượng thì có thể đổi chỗ cho nhau. Nhưng hãy tưởng tượng, một chiếc chở thủy sản đông lạnh từ Việt Nam, chiếc kia chứa hàng nguy hiểm đã khai báo. Vỏ thép của chúng gần như giống nhau, còn yêu cầu kỹ thuật lại hoàn toàn khác. Container lạnh hay reefer có thiết bị làm lạnh tích hợp nhưng vẫn cần nguồn điện từ tàu. Chỉ những vị trí có ổ cắm điện chuyên dụng phù hợp mới cấp điện và hỗ trợ theo dõi thiết bị. Nếu đặt sai ô, chuỗi lạnh có thể bị gián đoạn, ảnh hưởng trực tiếp đến thực phẩm đi từ Việt Nam tới Mỹ hoặc Valencia của Tây Ban Nha. Vì vậy, một ô trống chưa chắc là ô sử dụng được. Với hàng nguy hiểm, sai lầm còn đáng lo hơn. Nhiều người nghe rằng thủy thủ đoàn không biết container chứa gì. Cách nói ấy không chính xác nếu hiểu tuyệt đối. Họ không mở từng container để nhìn mọi món hàng, nhưng tàu phải nhận thông tin cần thiết từ người gửi. Theo IMDG code của Tổ chức Hàng hải Quốc tế, hàng nguy hiểm phải được phân loại, ghi nhãn, lập chứng từ, bố trí và cách ly theo tính chất cụ thể. Không thể lấy một khoảng cách 6 mét rồi áp dụng cho mọi hóa chất, yêu cầu còn phụ thuộc số un, nguy cơ chính, nguy cơ phụ và vị trí trên hay dưới bong. Sau khi xếp đúng, tôi lại gặp một hiểu lầm khác, chỉ cần khóa xoay là container sẽ đứng yên giữa sóng lớn. Thực tế, khóa xoay chỉ là một mắt xích. Dưới hầm, hệ thống dây dẫn hướng tạo thành các ô thép thẳng đứng, dẫn container xuống và hạn chế chuyển động ngang. Trên bong, khóa xoay liên kết các góc container. Những tầng phía dưới còn được gia cố bằng thanh chằng và tăng đơ, cầu chằng buộc tạo điểm neo cao hơn. Cách bố trí phải tuân theo sổ tay chằng buộc hàng hóa được phê duyệt. CSS code của IMO nhấn mạnh, việc xếp và cố định hàng phải được lập kế hoạch, thực hiện, giám sát phù hợp với thời tiết có thể gặp. Nhưng, đại dương vẫn còn một nước đi bất ngờ, hiện tượng lắc ngang tham số. Đây không phải chuyện, cứ bước sóng bằng chiều dài tàu là chắc chắn xảy ra. Dự án Marine Totier cho biết, nguy cơ liên quan đến sự biến thiên tuần hoàn của ổn định tàu, hướng và tần số gặp sóng, tốc độ cùng trạng thái tải, trong đó, sóng chạy cùng chiều từ phía đuôi là điều kiện cần đặc biệt lưu ý. Khi ấy, chuyển động lắc có thể làm tăng tải lên cả chồng container và hệ chằng. Cách bảo vệ đúng không nằm ở một chiếc khóa thần kỳ mà ở nhiều lớp, khai báo chính xác, chọn đúng vị trí, cấp điện cho reefer, cách ly hàng nguy hiểm, tuân thủ sổ tay chằng buộc và điều chỉnh hành trình theo thời tiết. Nghe phức tạp như vậy, có lẽ bạn nghĩ container rơi xuống biển rất thường xuyên. Nhưng con số thực tế ở phần cuối sẽ khiến chúng ta bất ngờ theo hướng ngược lại. Cú sốc cuối cùng, container hiếm khi rơi như chúng ta tưởng. Sau khi tìm hiểu về sóng lớn và hệ thống chằng buộc, tôi từng hình dung đáy đại dương phải đầy container. Nhưng báo cáo Container Loss Chassis 2026 của World Shipping Council đưa ra một bức tranh khác. Năm 2025, khoảng 280 triệu container được vận chuyển toàn cầu, trong khi số bị mất trên biển ước tính là 1.478, tương đương khoảng 0,0005%. Riêng một sự cố lớn đã chiếm 640 container, 128 chiếc được thu hồi. Điều làm tôi chú ý không phải số container mất quá lớn, mà là nó nhỏ đến mức cho thấy phía sau mỗi chuyến tàu tồn tại một mạng lưới kiểm soát chặt chẽ. Tuy nhiên, đừng vội biến 0,0005% thành câu nói 99,9995% hàng hóa luôn cập bến an toàn. Báo cáo chỉ thống kê container mất xuống biển, không đo toàn bộ trường hợp hư hỏng, cháy hoặc giao hàng chậm. Với thế giới, đó là tỷ lệ rất nhỏ, với người có hàng trong container gặp sự cố, tổn thất vẫn có thể là toàn bộ lô hàng. Một container thủy sản, rời cái mép, thị vải của Việt Nam, một lô linh kiện đến bờ Tây nước Mỹ, hay hàng tiêu dùng được dỡ tại Valencia của Tây Ban Nha, đều phụ thuộc cùng một nguyên tắc, an toàn không đến từ may mắn. Nó đến từ khai báo đúng, VGM đáng tin cậy, vị trí xếp phù hợp, thiết bị chằng đúng chuẩn, sự giám sát trên tàu và quyết định hàng hải dựa trên thời tiết. Đến đây tôi mới nhận ra, điều mình từng hiểu sai, chiếc khóa thép không phải người hùng duy nhất. Sức mạnh thật sự nằm ở nhiều lớp phòng vệ độc lập, để một sai sót không dễ kéo theo cả chuỗi hậu quả. Đó cũng là bài học vượt khỏi ngành hàng hải, thứ trông đơn giản thường chỉ an toàn, vì phần phức tạp đã được chuẩn bị từ trước. Một hệ thống bền vững không phụ thuộc vào một mắt xích hoàn hảo, mà dựa vào nhiều lớp, có khả năng kiểm tra và hỗ trợ lẫn nhau. Trong cuộc sống cũng vậy, chúng ta không nên đặt toàn bộ tương lai vào một nguồn thu nhập, một kế hoạch hay một quyết định duy nhất. Hãy kiểm tra thông tin trước khi hành động, chuẩn bị phương án dự phòng, sắp xếp việc quan trọng theo thứ tự và sửa những sai lệch nhỏ trước khi chúng trở thành vấn đề lớn. Theo quý vị, điều quan trọng hơn để tạo nên an toàn là chiếc khóa chắc chắn hay một hệ thống kiểm soát tốt? Xin hãy bình luận quan điểm để mọi người cùng tham khảo. Mời quý vị xem video vì sao tàu thủy không thể dừng khẩn cấp trên kênh và đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab có thêm động lực thực hiện những nội dung hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại.